tiết lộ nguyên nhân tàu ngầm tấn công nhanh của Mỹ gặp nạn trên Biển Đông. Trung Quốc biết lính Mỹ hiện diện ở Đài Loan hơn 40 năm, sao giờ mới tức giận? Tháng 10 ghi dấu hàng loạt kỷ lục đe dọa của Trung Quốc với vùng trời Đài Loan. Vệ tinh Trung Quốc né tránh theo dõi khiến Mỹ lo nguy cơ chiến tranh không gian. Giám đốc NASA nói UFO có thể đến từ nền văn minh ngoài trái đất và những bí mật đen tối. Tổng thống Putin tiết lộ về sát thủ diệt tên lửa đạn đạo S-500. Tổng thống Biden xin lỗi lãnh đạo thế giới vì hành động của ông Trump. Dự án chung cư cao cấp bất ngờ sụp đổ, hơn 100 người mất tích ở Nigeria. Khám phá bí ẩn kỳ này, bất ngờ phát hiện chiếc cano nguyên vẹn suốt hơn 1.000 năm ở hố sụt Mexico. Hạm đội 7 Hải quân Mỹ hôm thứ Hai ngày 1 tháng 11 thông báo tàu ngầm hạt nhân USS Connecticut gặp nạn trên Biển Đông vào ngày 2 tháng 10, không phải do đâm trúng phương tiện khác, mà do một khối đá ngầm chưa được thăm dò dưới đáy biển. Phát ngôn viên hạm đội 7 gửi email cho báo chí cho biết, việc điều tra xác định USS Connecticut đâm trúng đá ngầm khi tuần hành ở vùng nước quốc tế thuộc khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. USNI News, một tổ chức nghiên cứu liên hệ chặt chẽ với Hải quân Mỹ, đưa tin tàu ngầm tấn công nhanh lớp Swap đã chịu một số hư hại từ nhẹ đến trung bình trong vụ tai nạn. Cú đâm phá hủy bể giăng phía trước của tàu ngầm và buộc nó phải nổi lên, di chuyển về đảo Guam trong khoảng một tuần để sửa chữa. Lò phản ứng hạt nhân của tàu không bị hư hại. Vụ va chạm có thể gây thiệt hại kinh tế rất lớn và ảnh hưởng tới năng lực tác chiến của Hải quân Mỹ, do USS Connecticut là một trong 3 chiếc thuộc lớp Swap, loại tàu ngầm tấn công đắt nhất thế giới, với chi phí ước tính tới 8,5 tỷ đô la trên một chiếc. Lãnh đạo Thái Anh Văn tuần trước xác nhận binh sĩ hiện diện ở Đài Loan, khiến truyền thông xôn xao và Bắc Kinh bày tỏ sự tức giận. Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng bà Thái chỉ đơn giản là công khai một bí mật trong ngoặc kép mà Mỹ, Đài Loan và Trung Quốc đều đã biết suốt khoảng 40 năm nay. Theo đó, Washington và Bắc Kinh duy trì sự ngầm hiểu chiến lược trong 4 thập kỷ rằng Mỹ đã gửi sĩ quan liên lạc đến Đài Loan vào năm 1980, một năm sau khi Washington cắt quan hệ ngoại giao với Đài Bắc và chuyển sang thiết lập quan hệ với Bắc Kinh. Đến hiện tại, theo đạo luật quan hệ Đài Loan, Mỹ vẫn cam kết cung cấp hỗ trợ an ninh và quốc phòng, bao gồm bán vũ khí cho Đài Loan, bất chấp sự phản đối kịch liệt của Trung Quốc. Báo South China Morning Post dẫn một nguồn tin cho hay, Bắc Kinh cũng biết một nhóm thủy quân lục chiến Mỹ luôn có mặt thường trực để đảm bảo an ninh cho Viện Mỹ ở Đài Loan. Trên thực tế có vai trò như đại sứ quán Mỹ, tuy nhiên lực lượng này không phải là sĩ quan đương nhiệm. Giáo sư Lin Chopin, từng giữ vị trí thứ 2 trong cơ quan phòng vệ Đài Loan, nói rằng việc binh sĩ Mỹ có mặt ở Đài Loan đã là một bí mật không cần che giấu suốt hàng chục năm qua. Đó không phải là chuyện to tát. Thỉnh thoảng Mỹ gửi quân nhân đến hỗ trợ huấn luyện cho binh sĩ Đài Loan, hoặc nhằm hướng dẫn sử dụng sau khi bán vũ khí mới, hoặc chỉ là sự giúp đỡ đào tạo binh sĩ đơn thuần, và gần như lính Mỹ không mặc đồng phục ở Đài Loan, theo ông Lin tiết lộ. Tuy nhiên, khi bí mật được bà Thái Anh Văn bật mí cho toàn thế giới trên đài CNN, Bắc Kinh đã phản ứng gay gắt với động cơ chính trị. Trung Quốc đã cảnh cáo Mỹ đừng gửi tín hiệu sai lầm cho thế lực đòi độc lập ở Đài Loan. Thời báo Hoàn Cầu ấn phẩm với dòng điệu diều hâu của chính phủ Trung Quốc vừa tự hào khoe, Quân giải phóng nhân dân POA đã đạt kỷ lục 196 lần áp sát vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan trong tháng 10. Trong đó gồm những kỷ lục trong ngày như 38 chiến đấu cơ uy hiếp vùng trời hòn đảo vào ngày 1 tháng 10, 39 chiếc vào ngày 2 tháng 10 và đến 56 chiếc vào ngày 4 tháng 10. Từ đầu năm đến nay, số lượng chiến đấu cơ Trung Quốc áp sát Đài Loan vượt mốc 700, tăng vọt so với mức 380 của cả năm ngoái. Vậy tháng 10 có gì đáng chú ý khiến Bắc Kinh tăng cường uy hiếp Đài Bắc? Thời báo Hoàn Cầu lưu ý rằng, vào đầu tháng, tàu chiến của Mỹ, Anh, Nhật Bản, Hà Lan, Canada và New Zealand đã tập trận hoành tráng trên biển Philippines. Một vài chiến hạm còn tiến vào Biển Đông thông qua kênh Ba Sĩ để đến phía nam đảo Đài Loan. Bắc Kinh không khỏi tức giận và muốn dằn mặt Mỹ Đài. Mặt khác, bà Thái Anh Văn nhân ngày kỷ niệm độc lập Đài Loan ngày 10 tháng 10 đã có bài phát biểu đáng chú ý, nhắc lại lý thuyết hai nhà nước rằng Bắc Kinh và Đài Bắc là tách biệt, không nên phụ thuộc vào nhau theo cấp bậc trên dưới. Đồng thời, việc bà Thái công khai khẳng định Mỹ hiện diện quân sự ở Đài Loan cũng là cái cớ cho POA tăng cường dọa nạt. Không chỉ tăng cường về số lượng chiến đấu cơ, POA còn có động thái thay đổi chiến thuật.
Hôm 26 tháng 10, Trung Quốc lần đầu tiên triển khai trực thăng vận tải Mi-17 và trực thăng tấn công WS-10 đến sát vùng trời của Đài Loan. Các loại trực thăng này có thể cất cánh và hạ cánh thẳng đứng, hé lộ POA đã bắt đầu bước tiếp theo trong kế hoạch tấn công đổ bộ chiếm đảo đa chiều, sau khi chứng minh được sự ưu việt và kiểm soát vùng trời, vùng biển xung quanh Đài Loan. Vào tháng 7, chiếc Xijin-20, vệ tinh liên lạc nặng nhất và tiên tiến nhất của Trung Quốc đã bị áp sát song song bởi một vệ tinh giám sát không gian của Mỹ là USA-271. Tiếp đó, vệ tinh Trung Quốc đã rất nhanh chóng di chuyển ra xa. Hành động đáng chú ý này khiến phía quân đội Mỹ lo ngại Trung Quốc có thể đã phát triển vệ tinh đủ khả năng tham gia vào các cuộc chiến tranh không gian trong tương lai xa. Tuy nhiên, ở hiện tại, các nhà phân tích quốc phòng cho rằng tình huống giám sát lẫn nhau của vệ tinh các nước là không mới và sự cố ít khả năng thổi bùng xung đột Mỹ-Trung Quốc trên không gian. Nhà bình luận quân sự Tống Trung Bình ở Hồng Kông nói rằng không khó để giám sát các vệ tinh, Mỹ, Nga và Trung Quốc đều đang theo dõi vệ tinh của nhau trên quỹ đạo. Tuy nhiên, Mỹ dường như có kế hoạch phát triển hạ tầng không gian thông qua việc giám sát vệ tinh của Trung Quốc và Nga. Những việc giám sát và tránh né như thế này không nhất thiết vì mục đích quân sự, theo ông Tống nhận định. Trong cuộc thảo luận tự do về chính sách không gian ngày 19 tháng 10, Giám đốc NASA Bill Nelson đã nói say sưa về nhiệm vụ của cơ quan do ông đứng đầu để tìm kiếm sự sống bên ngoài trái đất. Ông Nelson bày tỏ thái độ rất mong muốn khám phá về hàng loạt vụ va chạm bí ẩn của quân đội Mỹ với các vật thể bay chưa xác định UFO, với nhiều loại thiết bị đã di chuyển cực kỳ bất thường trong không phận hạn chế. Sau khi trò chuyện với các nhân viên kiểm soát không lưu và với các phi công, người đứng đầu NASA bị thuyết phục rằng các phi công đã nhìn thấy thứ gì đó kỳ lạ, radar của họ đã khóa chặt những mục tiêu đó. Khi được hỏi về bản chất của những hiện tượng này, ông Nelson, cựu lính lục quân, cựu thượng nghị sĩ và cựu phi hành gia trả lời đầy ẩn ý và khiêm tốn rằng liệu tôi có tư cách gì để nói, trái đất là nơi chốn duy nhất tồn tại sự sống, tồn tại một nền văn minh trong vũ trụ bao la. Trước đó vào tháng 6, thời điểm quân đội Mỹ báo cáo hàng loạt vụ phát hiện UFO bí ẩn, cựu tổng thống Bill Clinton cũng lưu ý về sự bao la và huyền bí của vũ trụ. Vì vậy, nhiều khả năng có sự sống bên ngoài trái đất này. Tương tự, cựu tổng thống Barack Obama cũng nhận xét có những cách giải thích siêu nhiên về những vật thể ngoài hành tinh. Đáng chú ý, hai nhà lãnh đạo Clinton và Obama chắc chắn đã tiếp cận nhiều tài liệu tuyệt mật của giới tình báo Mỹ. Ngược dòng quá khứ, quân đội Mỹ đã tăng cường báo cáo về UFO bí ẩn trong thập niên 1940, ít lâu sau những vụ kích hoạt vũ khí hạt nhân đầu tiên. Theo tài liệu giải mật, từ năm 1947 đến năm 1952, tình báo Mỹ đã loại bỏ giả thiết các UFO đến từ thế lực thù địch, khi đó như Liên Xô hay thuộc về công nghệ tiên tiến bí mật của Mỹ. Trên thực tế, các UFO không rõ nguồn gốc khiến các tướng lĩnh hàng đầu Hoa Kỳ khi đó đặc biệt lo ngại về các tàu liên hành tinh. Tuy nhiên, đến đầu năm 1953, việc điều tra cởi mở và khách quan của chính phủ Mỹ về UFO đã đột ngột chững lại. Thời điểm đó, hàng loạt báo cáo UFO dồn dập khi đó đã khiến công chúng náo loạn và các nhà hoạch định quốc phòng Mỹ kinh hãi. Các quan chức e rằng tin tức về UFO sẽ khiến cộng đồng tình báo Mỹ phân tán sự chú ý về nguy cơ bên ngoài trái đất, và Liên Xô có thể lợi dụng điều đó để gieo rắc nỗi ám ảnh, hoảng loạn trong lòng xã hội Mỹ, giúp Moscow có cơ hội thực hiện tấn công hạt nhân bất ngờ. Cuối cùng, CIA đã vào cuộc và dập tắt những cuộc điều tra UFO của nhiều cơ quan tình báo Mỹ. Cho đến gần đây, việc điều tra được quan tâm chủ yếu nhiều hơn nhưng vẫn gây tranh cãi lớn giữa các quan chức. Cuộc đua vũ khí siêu cường của Nga lại tiếp tục có thêm tình tiết hứa hẹn sẽ gây choáng cho các đối thủ, khi hệ thống tên lửa phòng không S-500 đầu tiên có thể tấn công hầu như bất kỳ mục tiêu tiềm năng nào cản đường, sẽ được chuyển giao cho các lực lượng vũ trang của Nga trong vài năm tới. Điều khiến S-500 trở nên đặc biệt đó là loại vũ khí này được cho là có khả năng tấn công các mục tiêu ở quỹ đạo thấp của trái đất, khiến nó có khả năng tiêu diệt tốt các tên lửa đạn đạo đang bay tới. Thông tin về tân binh phòng không này đã được Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố trong cuộc họp với các chỉ huy hàng đầu của quân đội nước này và đại diện của các công ty quốc phòng. Ngoài lời hứa hẹn về tổ hợp tên lửa S-500, quân đội Nga cũng dự kiến được biên chế thêm hơn 200 máy bay và 26 hệ thống tên lửa phòng không S-350 và S-400. Tỷ lệ tái trang bị cho lực lượng phòng không và tên lửa hiện nay sẽ giúp đưa tiềm lực khí tài hiện tại của Nga lên ít nhất 80% vào năm 2025-2027, ông Putin dự đoán. Tuy vậy, hiện hệ thống S-500 của Nga vẫn ở trong giai đoạn thử nghiệm và chưa được công bố thông số chi tiết. Đầu năm nay đã có một đoạn phim về các cuộc thử nghiệm của hệ thống S-500 được công bố rộng rãi, cho thấy S-500 tấn công các mục tiêu tại một bãi thử quân sự với độ chính xác cao.
Trong lúc đó, Nga đang phải đối mặt với sự gia tăng của các ca nhiễm COVID-19 mới, khiến cho chính quyền phải ban bố quy định đóng cửa các nơi làm việc trên toàn quốc. Cũng trong buổi họp với các chỉ huy hàng đầu của quân đội và đại diện của các công ty quốc phòng, Tổng thống Vladimir Putin cho biết Nga có thể cần sự giúp đỡ của quân đội để xây dựng các bệnh viện dã chiến cho bệnh nhân COVID-19. Tình hình đất nước đang rất khó khăn, hơn 40.000 trường hợp một ngày. Điều này chưa bao giờ xảy ra. Tôi yêu cầu quân đội tiếp tục cung cấp hỗ trợ cho dịch vụ y tế dân sự nếu cần. Quân đội có thể hỗ trợ xây dựng bệnh viện dã chiến để sẵn sàng tiếp nhận thêm bệnh nhân, ông Putin nhấn mạnh. Tháng trước, ông Putin đã ra lệnh đóng cửa nơi làm việc trên toàn quốc kéo dài một tuần kể từ ngày 30 tháng 10 và có thể được chính quyền khu vực gia hạn nếu tình hình dịch vẫn ở mức nghiêm trọng. Khu vực Novgorod phía tây bắc của Moscow đã trở thành khu vực đầu tiên thông báo hồi đầu tuần rằng họ sẽ kéo dài quy định đóng cửa này trong tuần thứ hai. Theo Reuters, thủ đô Moscow đã áp dụng các biện pháp khóa cửa nghiêm ngặt nhất trong hơn một năm, chỉ những cửa hàng thiết yếu như hiệu thuốc và siêu thị được phép mở cửa. Nga đã báo cáo hơn 8,5 triệu ca lây nhiễm kể từ khi đại dịch bắt đầu và số ca tử vong đạt kỷ lục mới trong vòng 21 ngày trong tháng trước. Một số chuyên gia y tế cho biết tình trạng dịch bệnh nghiêm trọng kéo dài ở Nga một phần là do sự chần chừ trong quá trình tiêm vaccine. Tổng thống Mỹ Joe Biden vào hôm thứ Hai ngày 1 tháng 11 xin lỗi các nhà lãnh đạo thế giới do quyết định của người tiền nhiệm Donald Trump về quyết định rút Mỹ khỏi Hiệp định Paris chống biến đổi khí hậu. Cụ thể, ông Biden phát biểu tại hội nghị thượng đỉnh COP26 tại Glasgow rằng tôi nghĩ không nhất thiết phải xin lỗi, nhưng tôi vẫn muốn gửi lời xin lỗi vì chính phủ Mỹ tiền nhiệm đã rút khỏi Hiệp định Paris và đặt chúng ta về thế khó hiện nay. Trước đó, ông Trump cho rằng Hiệp định Paris và cam kết cắt giảm phát thải khí nhà kính sẽ cướp mất công ăn việc làm của người Mỹ. Ngược lại, mới đây ông Biden khẳng định rằng chống biến đổi khí hậu sẽ giúp ích chứ không phải kìm hãm các nền kinh tế toàn cầu. Tổng thống cam kết Mỹ sẽ dẫn đầu cuộc chiến bằng hành động, không phải bằng lời nói. Nhà lãnh đạo Mỹ đề cập đến hạn hán, cháy rừng và nhiều loại hình thiên tai khác đang bao trùm trái đất. Ông khẳng định biến đổi khí hậu đang tàn phá thế giới. Nó không còn là giả thiết nữa. Điều đó đang hủy hoại cuộc sống và sinh kế của mọi người. Tiếp tục theo con đường hiện tại sẽ gây hại cho nền kinh tế toàn cầu. Vì vậy, ông Biden kêu gọi chuyển sang đầu tư xe điện, pin mặt trời và điện gió nhằm tạo ra việc làm tốt và lương cao cho người lao động. Tổng thống Mỹ khẳng định, chúng ta có khả năng đầu tư vào chính mình và xây dựng tương lai năng lượng xanh để tạo ra hàng triệu việc làm và cơ hội trên toàn cầu. Hơn 100 người mất tích sau khi tòa nhà chung cư cao cấp đang xây dựng bị sập ở thủ đô Lagos của Nigeria vào hôm thứ Hai ngày 1 tháng 11. Nhân chứng nói nhiều công nhân đã bị chôn vùi. Theo báo cáo của The Guardian, ít nhất một thi thể được tìm thấy và ít nhất 3 người sống sót đã được đưa khỏi hiện trường vào đêm hôm qua. Các công nhân cho hay khoảng 100 người đang làm việc thì công trình đổ sụp xuống. John, 28 tuổi, là thợ xây cho biết anh may mắn thoát nạn vì đang ở tầng trệt, có thể nhanh chóng tháo chạy. Trong khi nhiều nạn nhân bị kẹp giữa những tầng lầu trên cao, các nhân viên cứu hộ đang sử dụng máy xúc để đào qua đống đổ nát. Cảnh sát địa phương bày tỏ có quá sớm để xác định nguyên nhân vụ sập. Sập nhà thường xuyên xảy ra ở Nigeria, quốc gia đông dân nhất châu Phi, do các quy định lỏng lẻo và vật liệu xây dựng thường kém chất lượng. Chính quyền thành phố Lagos cho biết tòa nhà đang xây có 22 tầng và nhiều tòa nhà lân cận cũng bị hư hại. Công trình bị sập nằm trong dự án 3 cao tốc với đơn vị phát triển là Focus Home. Công ty hứa hẹn sẽ cung cấp cho cư dân lối sống thoải mái, tiện nghi với đẳng cấp khách sạn. Căn hộ rẻ nhất có giá 1,2 triệu đô la. Công tố viên ở bang Colorado vào hôm thứ Hai ngày 1 tháng 11 đã buộc tội nam thanh niên 20 tuổi ở California vì hành vi nữ tiếp viên hãng hàng không American Airlines khiến máy bay phải chuyển hướng vào ngày 27 tháng 10. Khi đó, chuyến bay từ New York đến California buộc phải hạ cánh khẩn cấp xuống Denver khi một nữ tiếp viên bị đấm vào mũi, gây chảy máu, choáng váng, nôn mửa. Bị cáo Ryan Su bị cáo buộc can thiệp vào hoạt động của thành viên phi hành đoàn, được bảo lãnh 10.000 đô la và phải hầu tòa ở Denver vào ngày 15 tháng 11 tới đây. Luật sư của bị cáo chưa đưa ra bình luận. Các hãng hàng không Mỹ hiện báo cáo số lượng vụ bạo lực tăng vọt trong năm 2021. Cục Hàng không Liên bang Mỹ cho biết sẽ có biện pháp không khoan nhượng để hạn chế tình trạng nói trên. Giám đốc điều hành American Airlines Doug Basker vào tuần trước nói rằng việc nữ tiếp viên của hãng bị hành hung là hành động nổi loạn tồi tệ nhất mà chúng tôi từng chứng kiến. Loại cư xử kiểu này cần phải dừng lại. Người đàn ông 24 tuổi Hattori Kiyota bị bắt vì vung dao trên tàu ở Tokyo hôm Chủ nhật. Y khai nhận với cảnh sát đã nung nấu ý định sát nhân vào khoảng tháng 6 sau khi thất bại ở nơi làm việc, gặp rắc rối trong mối quan hệ với bạn bè. Vụ án chấn động xảy ra ở tuyến Kyoto thuộc thành phố Chofu, phía tây Tokyo vào khoảng 8 giờ tối. Nghi phạm đã gây thương tích cho ông cụ 72 tuổi, hiện nạn nhân đã bị hôn mê và có 16 người khác cũng bị thương.
Nghi phạm còn tưới chất lỏng trên tàu, phóng hỏa, khiến hành khách chạy tán loạn. Nhiều người nhảy khỏi cửa sổ để thoát thân. Cảnh sát cho biết Hattori có vấn đề lớn về công việc và bạn bè. Vào lúc đâm dao, nghi phạm hóa trang thành Joker vì hâm mộ nhân vật phản diện trong tác phẩm Mỹ. Cảnh sát đang điều tra thêm, nghi ngờ Hattori đâm loạn xạ và không cần biết ai là nạn nhân. Ngư dân đánh cá xung quanh eo biển Manche đang rất lo ngại về công ăn việc làm của mình khi căng thẳng leo thang giữa Pháp với Anh về quyền đánh bắt. Hậu quả sẽ là tổn hại nặng nề cho cả đôi bên. Pháp cáo buộc Anh không tôn trọng thỏa thuận hậu Brexit về cho phép đánh cá trong ngư trường do London kiểm soát. Đáp lại, Paris tuyên bố từ 23 giờ hôm 1 tháng 11 theo giờ địa phương sẽ tăng cường kiểm tra các xe tải từ Anh và cấm tàu cá Anh neo tại cảng của Pháp. Olivier, Chủ tịch Hiệp hội Đánh cá miền Bắc nước Pháp cho biết đã khuyên các thành viên của mình tránh xa vùng nước Anh Quốc để tránh bị kéo vào những mâu thuẫn không đáng có. Dữ liệu giám sát tàu thuyền cho thấy vào trưa thứ Hai, tàu đánh bắt của Anh và Pháp đều khai thác vùng biển gần bờ của mình. Chính phủ Anh vào hôm qua cũng đưa ra nhiều lời đe dọa, cho Paris 48 giờ đồng hồ để rút lại biện pháp trả đũa về kiểm soát xe tải, tàu thuyền. Một trận mưa đá mạnh đã tấn công thành phố Tesa, phía nam Bolivia vào Chủ nhật ngày 31 tháng 10, gây ra lũ lụt và thiệt hại diện rộng trên khắp thành phố. Mưa đá cao tới 1,5 mét ở một số nơi, ảnh hưởng nặng nề đến các khu dân cư và doanh nghiệp tư nhân gần khu thương mại của Tesa. Chính quyền địa phương đã làm việc không ngừng nghỉ để giúp đỡ những người bị ảnh hưởng bởi cơn bão mưa đá. Văn phòng thị trưởng báo cáo việc thu gom 5.000 tấn băng đá từ các đường phố. Cây trồng xung quanh khu vực được báo cáo là mất trắng hoàn toàn do mưa lớn. Một khám phá bí ẩn hôm nay nói về một phát hiện khảo cổ gây sửng sốt cho Mỹ. Theo đó, một chiếc cano có từ thời cổ đại của người Maya vừa được tìm thấy ở miền nam Mexico, theo giới chức cho biết hôm 29 tháng 10. Chiếc cano được cho là trải qua biến động suốt hơn 1.000 năm, được phát hiện tình cờ nhờ công tác khảo cổ và dự án phát triển một điểm du lịch mới. Chiếc cano cực hiếm có tình trạng gần như nguyên vẹn, chìm dưới hố sụt tự nhiên. Bán đảo Yucatan của Mexico có hàng ngàn hố sụt như vậy, ở gần phế tích Chichén Itzá, nơi từng tồn tại thành phố thịnh vượng của người Maya. Đến nay, khu vực vẫn lưu giữ nhiều đền đài có họa tiết điêu khắc tinh xảo và những kim tự tháp bí ẩn. Cano có chiều dài 1,6 m, chiều rộng 80 cm, có thể được dùng để chở nước từ hố nước ngọt tự nhiên để dùng cho sinh hoạt hoặc nghi thức tế lễ cổ xưa, theo một tuyên bố từ Viện Cổ vật Mexico INAS. Viện Cổ vật nói rằng phát hiện chiếc cano rất đáng kinh ngạc vì đây là chiếc cano nguyên vẹn duy nhất từng được xuất hiện trong khu vực Maya. Chiếc cano dự kiến có niên đại từ năm 830 đến 950 sau công nguyên, gần cuối thời kỳ đỉnh cao của nền văn minh Maya. Khi đó, hàng chục thành phố mọc lên trên khắp miền nam Mexico và Trung Mỹ ngày nay. Những thành tựu to lớn của con người cũng được ghi nhận về toán học, chữ viết và nghệ thuật. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng được phát sóng vào 14 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.